Bộ phim truyền hình Người xây thành phố của Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh đã gây sốt ngay tập đầu tiên. Người xây thành phố kể về câu chuyện kỳ diệu của những người nông dân biến một làng chài thành một thành phố trong 40 năm. Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh vào vai câu chuyện đầy nhiệt huyết của những cán bộ cơ sở dẫn dắt quần chúng xây dựng thành phố của riêng mình. Sức sống mạnh mẽ của Just Do It trong đoạn giới thiệu tái hiện lại thời đại đầy những khả năng vô hạn đó. 3 câu trong đoạn giới thiệu đã thu hút tôi. Chu Viên Viên nói: "Chúng tôi dự định tự mình làm trước." Trong câu thứ 2, Triệu Lệ Dĩnh nói: "Đây là thời đại phát triển mạnh mẽ và tràn đầy sức sống." Trong câu thứ 3, Huỳnh Hiểu Minh nói: "Chỉ cần có năng lực thì ngay cả thiên đường cũng không thành vấn đề." Đoạn giới thiệu phim phù hợp với hình ảnh cán bộ thôn giản dị của Lý Thu Bình, do cùng với quyết tâm tiến về phía trước và tạo nên tiếng vang, mang đến cảm giác anh hùng khi cùng nhau đạt được thành tựu. Nó tô điểm thêm màu sắc và sự thăng hoa cho câu chuyện đấu tranh của thời kỳ đầy nhiệt huyết. Giống như một truyền thuyết đầy nhiệt huyết về công việc khó khăn của những người lao động trên bãi bồi để xây dựng nên một thành phố hiện đại. Tập hợp sức mạnh của mọi người để xây dựng một thành phố mới. Chỉ cần xem trailer, sức sống dân trào tự phát sẽ khơi dậy quyết tâm và tinh thần chiến đấu theo đuổi sự nghiệp. Ngay lập tức tái hiện lại thời đại sôi động tràn đầy những khả năng vô hạn. Tên của bộ phim này là Người xây thành phố. Vở kịch được chuyển thể từ phóng sự dài Phố nông dân Trung Hoa của tác giả Chu Tiểu Quân, người đoạt giải thưởng văn học Lỗ Tấn, kể về lịch sử xây dựng thành phố. Tại Long Cương, một thành phố cấp huyện ở tỉnh Chiết Giang, làm thế nào những người nông dân địa sự chỉ trong 40 năm tạo nên một kỳ tích xây dựng đô thị của Trung Quốc. Bản quyền phát sóng bộ phim truyền hình dài 36 tập này đã được CCTV mua lại. Đoạn giới thiệu đầu tiên của ngày hôm nay có rất nhiều chi tiết. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, tiếng còi vang lên, ngay lập tức đưa khán giả trở về thời kỳ tươi đẹp và giản dị ấy. Bộ phim này là tác phẩm mà Chu Viên Viên quay vào tháng cuối cùng trước khi qua đời. Ngay cả trong thời buổi hỗn loạn, vẫn luôn có những người dũng cảm tiến về phía trước mà không sợ hãi. Trước khi City Builder lên sóng, chúng ta hãy cùng xem thử liệu phim có thể xây dựng thêm một thành phố nữa cho phim cổ trang hay không. 1. Tập trung vào chủ đề nông dân xây dựng thành phố. Phim truyền hình cổ trang có hướng đi mới. Truyền thông từng tiết lộ bí quyết giúp phim truyền hình CCTV đột phá. Nếu một tác phẩm muốn nổi bật thì tính đổi mới là yếu tố hàng đầu. The City Builder chỉ đề cập đến điểm này. Trước đây, phim cổ trang chủ yếu tập trung vào các chủ đề như gia đình và tinh thần khởi nghiệp. Nhưng Người xây thành phố thì khác. Phim tập trung vào cảnh những người nông dân xây dựng thành phố. Một khu vực hiếm khi được đề cập trong các bộ phim truyền hình cổ trang. Đúng như tên gọi, Người xây dựng thành phố là người xây dựng một thành phố. Người xây thành phố dựa trên phóng sự gốc. Và thành phố đang được xây dựng lấy bối cảnh tại thị trấn Nhạc Hải, huyện Bình Xuyên Hư Cấu, một thị trấn nhỏ được xây dựng trên bãi bồi. Vào đầu đoạn giới thiệu, chúng ta nghe thấy tin tức mới nhất, một thành phố đang được xây dựng trên mặt trăng và biển. Đầu những năm 1980, Hải để đẩy nhanh quá trình phát triển. Ông Lý Thu Bình và ông Trịnh Đức Thành là những cán bộ có năng lực và nhân cách xuất chúng đã tham gia cuộc thi tuyển dụng. Kiên trì quan niệm dân xây thành, dựa vào chính sách cải cách mở cửa. Lãnh đạo đông đảo nông dân, không tốn một xu tiền của nhà nước, ông đã xây dựng một thành phố hiện đại trên bãi bồi theo mô hình sáng tạo từ tập thể tài trợ và hợp tác. Nhóm người này thực sự là những người xây dựng thành phố. Sau phần giới thiệu cốt truyện này, chắc hẳn mọi người đã hiểu The City Builder là thể loại phim như thế nào. Nó phản ánh thời đại phát triển và những thay đổi tiến bộ, đồng thời là hình ảnh thu nhỏ của 40 năm xây dựng thành phố. Bộ phim có chủ đề mới lạ nhưng vẫn giữ được cốt lõi của một bộ phim cổ trang. Bắt đầu từ quá trình xây dựng một thành phố, câu chuyện kể về những thăng trầm, niềm vui và nỗi buồn của từng nhân vật cụ thể, giới thiệu là gì cứ làm đi.
Nếu chúng ta đào sâu hơn, có 2 điểm nổi bật chính. Đầu tiên, hãy mỉm cười khi làm việc. Đoạn giới thiệu phim khiến tôi bất ngờ nhất, tôi không ngờ bộ phim này lại hài hước đến vậy. Lúc đầu tôi nghĩ đây chỉ là một vở kịch câm. Suy cho cùng, nơi này khi đó vẫn là bãi bồi, và có một bài dân ca địa phương từng được lưu truyền, rồi dưới tảng đá vuông, dưới tảng đá vuông. Chỉ có người qua lại, nhưng không ai ở lại. Họ chắc hẳn đã phải chịu đựng rất nhiều và phải diễn một vở kịch buồn. Đoạn giới thiệu làm tôi cười quá. Lý Thu Bình do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai và Trịnh Đức Thành do Huỳnh Hiểu Minh thủ vai bắt đầu cạnh tranh ngay từ đầu. Có người ngạo mạn nói: lần này tôi nhất định sẽ đến dự cuộc thi của thư ký Nhạc Hải. Có một người khác còn ngạo mạn cùng tôi. Giây tiếp theo, các đấu thủ ngay lập tức trở thành một đội. Nữ thị trưởng và thư ký vốn không hài lòng với nhau, đột nhiên lại trở thành bậc thầy diễn xuất, hợp tác ăn ý để giành chiến thắng ở pin 2 round. Trịnh Đức Thành đã gian lận ngay tại chỗ, thậm chí còn ăn cả giấy. Lý Thu Bình nói chuyện về sự phát triển với vị lãnh đạo cũ của mình, nước mắt trào ra, bà nói: khi đến Nam Châu, đừng quên chúng tôi, người Nhạc Hải. Vị trưởng nhóm già do Trương Quốc Cường thủ vai bối rối đến nỗi nói: ta thực sự nên chuyển 2 người sang đoàn kịch. Thứ hai là phải chăm chỉ làm việc. Toàn bộ đoạn giới thiệu tràn ngập đam mê. Lý Thu Bình và Trịnh Đức Thành vội vã chạy lên phía trước, người trước mang vác một vật nặng, người sau hét lớn qua loa. Theo sau là một nhóm nông dân lương thiện. Niềm hương vị giai cấp biến mất. Nơi nào có đất đai cho phép chúng ta sinh sống, chúng ta sẽ bám rễ ở đó. Bộ đôi cơ sở hạ tầng nghề này đã chuyển từ cãi vã sang làm việc cùng nhau một cách hòa thuận, và bắt đầu một hành trình đầy nhiệt huyết người dân xây dựng thành phố Y trên bãi bồi. Họ đã đưa hàng trăm ngàn nông dân đến và sử dụng phương pháp truyền thống lại huy động vốn hợp tác để xây dựng một thành phố trên bãi bồi. Nếu không có nguồn tài trợ của nhà nước thì sao? Sau đó, nó phụ thuộc vào tinh thần nghị xây dựng thành phố của riêng mình. Trong đoạn giới thiệu, hàng ngàn người đi theo các nhân vật nam và nữ chính, cầm xẻng, cuốc chim và vác giỏ tre trên vai. Đàn ông, phụ nữ, già trẻ đều tham gia làm việc, sử dụng những công cụ đơn giản để làm việc hăng say trên bãi bùn cằn cỗi. Sự kiện này thực sự tái hiện lại giai đoạn lịch sử đầy nhiệt huyết. Không tòa nhà được xây dựng cùng lúc, 37 đội xây dựng tham gia, với hơn 4.000 thợ mộc và thợ nề, hơn 3.000 công nhân, tổng cộng hơn 10.000 người. Ngoài ra, còn có hàng chục ngàn nông dân cùng gia đình đã chuyển đến thành phố, cộng với gần 10.000 nông dân địa phương. Trong quá trình xây dựng thành phố, có nhiều câu chuyện gian khổ nhưng cảm động như việc dùng bao phân bón để may quần áo, cán bộ trò chuyện không quá 5 phút. Vào thời điểm này, câu chuyện đầy nhiệt huyết của những người nông dân xây dựng thành phố chính thức bắt đầu. Đạo diễn và ngồi dàn diễn viên toàn năng. Dàn diễn viên của bộ phim này đủ mạnh rồi. Vì phim đấu tranh cổ trang thường kéo dài trong thời gian dài và có sự tham gia của nhiều nhân vật nên đội ngũ sản xuất đóng vai trò rất quan trọng. Xét về đội ngũ sản xuất, người xây thành phố chắc chắn có đủ điều kiện để trở thành một bộ của đạo diễn Tôn Hạo là bộ 3 phim Tôn Ngộ Không mang đậm chất phim chính kịch lớn, chạm đến trái tim khán giả bằng những nhân vật giản dị, kỹ xảo hài hước cũng rất xuất sắc. Biên kịch viên Khả Bình, tác phẩm tiêu biểu của ông là Dòng sông trôi chảy. Ông giỏi viết những câu chuyện về cuộc đấu tranh ở nhiều thời kỳ khác nhau và mỗi tác phẩm của ông đều rất thú vị. Xét về đội ngũ sản xuất, City Builder có thể được mô tả là sự kết hợp của 2 thế lực hùng mạnh. Hãy nhìn lại các diễn viên. Đầu tiên, diễn viên đó là Triệu Lệ Dĩnh. Khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, người ta sẽ cảm thấy vừa quen thuộc vừa xa lạ. Điều quen thuộc là bà được công nhận là nghệ sĩ sớm nhất và thành công nhất trong số 85 loài hoa. Ít ai biết rằng trong 3 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh đã mạnh dạn thử thách nhiều chủ đề và vai diễn mới, và khán giả không biết vai diễn tiếp theo phim cổ trang thành công gần đây nhất của cô. Người xây thành phố,
Cô vào vai một nữ doanh nhân thành đạt trong ngành công nghiệp thép. Lần này cô vào vai nhân vật chính Lý Thu Bình, một nữ thị trưởng dám suy nghĩ và hành động. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện điển trai với mái tóc ngắn, tái hiện sống động bản lĩnh và trí tuệ của cán bộ cơ sở. Mặc dù vào vai một nhân vật tích cực, nhưng Triệu Lệ Dĩnh không hề nhập vai theo khuôn mẫu. Thay vào đó, cô sử dụng cách tiếp cận hài hước, thêm vào một chút vui tươi để làm cho nhân vật trở nên sống động. Nhân vật này bình tĩnh tuyên bố: "Tôi sẽ không bao giờ bỏ cuộc giữa chừng", thể hiện sự quyết tâm của mình. Ngày nay, phim cổ trang đã trở thành sở trường của Triệu Lệ Dĩnh. Tôi sẽ không ngạc nhiên chút nào nếu cô ấy lại được đề cử giải thưởng lớn cho vai diễn này. Thứ hai, Hoàng Hiểu Minh. Khả năng diễn xuất của Huỳnh Hiểu Minh rất đáng tin cậy. Trong khi công tác điều tra trong vực thẳm đang diễn ra sôi nổi, Trịnh Đức Thành do anh thủ vai đã thay đổi từ một vị chủ tịch hống hách thành một thư ký làm việc quần quật, với đôi mắt tràn đầy nhiệt huyết với công việc. Trong trailer, Huỳnh Hiểu Minh khắc họa hình ảnh một cán bộ cơ sở thực tế, chăm chỉ và tràn đầy năng lượng. Trang phục giản dị và thái độ chân thành của anh rất phù hợp với vai diễn này. Tuy nhiên, điều làm tôi thích thú nhất là khiếu hài hước tinh tế toát ra từ các nhân vật. Những nhân vật tích cực trong phim truyền hình chính thống thường bị rập khuôn. Nhưng cách diễn giải của Huỳnh Hiểu Minh đã bổ sung thêm tính nhân văn quý giá cho nhân vật. Chu Viên Viên đứng thứ 3. Trong những năm gần đây, Chu Viên Viên thường xuyên xuất hiện trong nhiều bộ phim ăn khách. Ví dụ, căn bệnh ung thư trong Người gửi cho em một bông hoa đỏ, và Người chị có số phận khó khăn trong Người em gái tôi đều được khắc họa khá xuất sắc. Tuy nhiên, vai diễn thực sự khiến cô nổi tiếng là vai con dâu quốc dân trong bộ phim truyền hình về cuộc sống hạnh phúc của Trương Đại Dân nghèo khó. Lần này cô lại xuất hiện trong một bộ phim truyền hình gia đình, vào vai Cao Tuyết Mai, một nhân vật nữ tràn đầy sức sống và có khiếu hài hước riêng. Từ đoạn giới thiệu có thể thấy khả năng diễn xuất của Chu Viên Viên vẫn rất tốt. Chỉ cần một động tác vuốt tóc đơn giản, cô ấy có thể làm nổi bật năng lượng của nhân vật. Cho đến cuối đời, bà vẫn tiếp tục thử thách những vai diễn trong quá khứ và mang đến cho khán giả những màn trình diễn độc đáo. Điều này thực sự đáng buồn và cảm động. Ngoài ra, Tần Tuấn Kiệt còn có diễn xuất tuyệt vời trong các bộ phim như Song of a Mortal và The Movem of Heaven. Người gần đây rất năng động. Gần đây Trần Minh Hạo ngày càng mạnh mẽ hơn, đã thay đổi diện mạo và cảnh nhạc hoài đã trở lại quá khứ. IUI vui nhộn. Ngay khi các diễn viên tài năng bắt đầu diễn xuất, họ đã ngay lập tức đưa niềm đam mê và chất thơ của thập niên 1980 vào từng viên gạch. Một bộ phim cổ trang ăn khách khác, City Builder có thế mạnh này. Cuối cùng, chúng ta hãy quay lại câu hỏi ban đầu, tại sao người ta lại nói rằng City Builder có tiềm năng trở thành một bộ phim cổ trang ăn khách? Điều đầu tiên là phải có cảm giác chân thực. Phim truyền hình cổ trang tập trung vào chủ đề hiện thực phải theo đuổi tính chân thực trong tác phẩm, bao gồm thời đại, khu vực và nhân vật. Đoạn giới thiệu phim Người xây thành phố tràn ngập sự chân thực của thời đại, không có câu chuyện buồn, chỉ có động lực cứ làm theo khuôn mẫu thông thường và thời kỳ đó tràn đầy năng lượng cùng cảm giác phiêu lưu. Đồng thời, vì vở kịch diễn ra trong một khoảng thời gian dài và câu chuyện bắt đầu vào đầu những năm 1980, nên trang phục của các nhân vật phải càng chân thực càng tốt. Ngày nay, cán bộ cơ sở và nhiều người khác được yêu cầu ăn mặc tỉ mỉ và nghiêm túc. Ngay khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong vở kịch, tôi lập tức cảm nhận được hình ảnh của một cán bộ nữ thời bấy giờ. Quần áo, kiểu tóc và tính khí của cô ấy đều rất nhất quán. Điều này cho thấy đội ngũ sản xuất cực kỳ tận tâm. Thứ hai, chúng ta cần tạo ra cảm giác cộng hưởng. Sự thành công của bộ phim cổ trang Người xây thành phố không chỉ nằm ở thời lượng dài mà còn ở khả năng khơi gợi sự đồng cảm về mặt cảm xúc nơi khán giả. The City Builder có những yếu tố cộng hưởng của một bộ phim đấu tranh thời kỳ đó. Vượt qua mọi trở ngại và quyết tâm thì bạn có thể chiến đấu với bao nhiêu cơ hội trong cuộc đời.
Nó trình bày những thay đổi của thời đại, sự va chạm của những dòng nước lũ, sự bền bỉ của những năm tháng và những lựa chọn cho tương lai, tạo nên sự đồng cảm mạnh mẽ trong khán giả. Nhìn lại, thời thế đã thay đổi và nhiệm vụ xây dựng thành phố đã hoàn thành một cách xuất sắc. Nhưng những trải nghiệm của từng nhân vật trong vở kịch đã trở thành dấu ấn của thời đại trong dòng sông dài của câu chuyện. Nhiều thập kỷ trước, tất cả người dân Trung Quốc đều đã nghe câu nói sống động dò đá qua sông. Hồi đó, mọi người nhìn dòng sông phía trước với sự hồi hộp và phấn khích, giờ đây, mọi người đều bình tĩnh và điềm đạm. Đơn giản chỉ vì dòng sông đã bị bỏ lại phía sau. Bộ phim truyền hình dài 36 tập này giống như việc bạn quan sát từ phía bên kia sông chạm khắc rồi cuối cùng xây dựng thành một thành phố. Bạn không thể bước xuống cùng một dòng sông hai lần, nhưng khi xem chương trình này, bạn có thể. Đây chính là ý nghĩa của phim cổ trang. Tiếp theo, chúng ta hãy xem Triệu Lệ Dĩnh xây dựng thành phố này như thế nào.